Tiếng nói rít qua kẽ răng là người nham hiểm sánh bằng hổ lang. Tóc mai dài xuống mang tai là người khó tính ít ai vừa lòng. Khao khao giọng thổ tiếng đồng, quăn quăn tóc chán là dòng khôn ngoan. Gò má mà chẳng cân phân, cuộc đời cam chịu lắm phần lao đao. Mắt trắng môi thâm da thiết bì, người nhiều lông bụng vô nghỉ chớ thân. Chán cao có cái đầu vuông, văn chương khoa bảng có nhường ai đâu. Chán cao mắt sáng phân minh, là người học rộng công danh tuyệt vời. Chán cao miệng rộng mũi dài, có khoa ăn nói ít ai sánh bằng. Vai ngang mặt lớn tiếng to, nhiều chồng mà lúc về già vẫn không. Chim sa cá nhảy thì thôi, những người lông bụng chớ chơi bạn cùng. Đàn ông ít tóc an nhàn, đàn bà ít tóc dở dang duyên tình. Tóc đen thưa rộng mà dài, vuông tròn sắc mặt là trai anh hùng. Hai môi không giữ kín răng là người yểu tướng nói năng hỗn hào. Lỗ mũi mà hình ngửa lên, bạc tiền chồng chất một bên chẳng còn. Má hồng chán bóng có duyên, lương tâm dẫu tốt đừng hòng tuổi cao. Mắt dài mày ngắn bất bình, mày dài mắt ngắn đệ huynh vẹn toàn. Những người nhiều nốt ruồi son, bạc tiền sung túc cháu con vui vầy. Bàn tay gà bới thì khó, bàn tay chó bới thì giàu. Mặt lưỡi cày ăn mày khắp chợ, đàn bà có mắt màu nâu, tính cương nói thẳng chẳng cầu lụy ai. Đàn bà cổ thấp ngang vai, thương chồng thì ít, yêu trai lại nhiều. Nốt ruồi ở cổ có lỗ tiền chôn, dái tai như hột châu thòng, có thành có quách dày hồng sắc tươi. Thiệt người phú quý thảnh thơi, phong lưu tao nhã trên đời chẳng sai. Những người chép miệng thở dài chỉ là sầu khổ bằng ai bao giờ.